So, why you sweat? Huh? Because like I've been in the car for hours. You've been in the car for hours? Yeah. And where did you My go? dear, my look at my candy. Oh, you have candy? Where did you go? Con đi đâu vậy? I went to Pumpkin Patch, Kindergarten Pumpkin Patch. Vậy á hả? Mà mặt của con như vậy luôn á hả? Can you help me? Of course. So bây giờ con có nóng It không? was super fun. Super. We went on rides. We were alright hả? Super fun luôn á hả? Sợ con vui lắm đúng không? Vậy hả? Ôi trời, uống protein đi. Từ nói trên từ phải uống protein. Wow, con nóng dữ vậy. Cái mặt của con vậy luôn. Trời ơi. Con đi chơi vui không? Vui không? À. Ồ vậy nữa. Rồi con đi, con có gặp mấy con gấu không? Mấy con ma không? Hả? I see a creeper. Creepers thôi hả? Không gặp nhà ma luôn. Con có gặp nhà ma không? I'm a Star Wars. Oh, you're a Star Wars. Nhưng mà mẹ hỏi con khi con tới đó con có gặp con ma không? Có không? Không hả? Rồi con có sợ không? Ủa, ngon vậy đó hả? Cái đó là protein của con đó. Nó là kids protein, con không thấy hả? Right here, it says kids protein, it's right here. Này. Trời ơi, con đi xin kẹo hả? Rồi người ta có cho con nhiều kẹo không? Hay là ít? Let me Ôi, con chỉ có từng đây thôi. share with me Ờ vậy á hả? Lên đành cho con with cái đó hả? Ủa sao kẹo gì con có chút xíu à? Sao người ta không có cho con nhiều kẹo hả? this. Lollipop, this, and Vậy thôi á hả? Ta à, sao? Rồi con có lấy về cho mẹ không? this. Con có lấy về cho mẹ không? Sad. Con có lấy kẹo về cho mẹ không? Can have the strawberry. Strawberry thôi á hả? And this. Cho mẹ chỉ hai cái đó hả? It's only pink Just stuff. only pink, pink stuff hả? Nhưng mà And I got blue stuff. từ đó là trên từ cho tên mấy cái kẹo màu hồng, còn kẹo màu xanh là You của got trên từ rainbow too. rainbow luôn hả? Right here. Tên thì được kẹo màu hồng, trên từ thì được kẹo màu gì đây? Màu gì đây con? Blue. Blue tiếng Việt gọi là gì? Màu xanh. Đúng rồi, ôi trời ơi, sao con biết nó là màu xanh? Còn pink là màu gì? Màu sữa. Màu gì? Màu hồng. Màu hồng. Con chỉ biết màu xanh thôi đúng không? Này gọi là màu gì? Màu hồng. Màu Màu hồng. xanh. Màu hồng, màu xanh. Trời ơi, rồi tóc của con nó ướt hết như là vậy đúng không hả? Con ướt như vậy luôn hả? Haircut. Ngày mai với haircut. Trời ơi, con đi mà con ướt như là như con chuột luôn á. My basket is blue. Vậy hả? What's Wow. this from my Sao con đi chơi gì mà con kể cho mẹ nghe coi. Con đi chơi gì kể mẹ nghe coi. Nói đi, con đi chơi cái gì? Khi con tới đó con chơi cái gì kể mẹ nghe. Tell mommy. Lexi, Uncle Will. Uncle Will nữa, Uncle Will có đi đâu? They do. No, không có Uncle Will. Yes. No. Yes, Uncle Will cũng đi luôn á hả? Are you sure? mommy, Are you sure Uncle Will went believe me. Everyone. too? Uncle Will went with who? What else? Vậy hả? Are you sure? Yeah. So Uncle Will went. Yeah, you can only get pink stuff here. So ai với ai đi? Hả? Có Uncle Steven không? Yeah. So Uncle Steven, Uncle Will cũng đi chơi với con luôn. No. Oh wow. Except for you. Vậy hả chị? Because you don't want to. Chỉ có mỗi mẹ không muốn đi thôi hả? Ôi, con uống hết sữa con chưa? Protein á, sữa protein á. Kids Đúng rồi, kids protein. Rồi, uống xong chưa? love this protein. Oh, you love that protein. Ew, con bắn hết cái áo của con rồi kìa. Áo Star Wars của con này. Hôm nay có ai nói là con mặc áo Star Wars đẹp không? Uncle Uncle Will nói á hả? Uncle Will nói con mặc áo Star Wars đẹp á hả? Will. Vậy á hả? I don't know
I don't know who the other kids. Ồ vậy hả? Con không biết tên của mấy đứa bé kia hả? Trời ơi. I didn't went to school. Hôm nay là Saturday mà school gì? Mà how about Sunday? Sunday con có đi học không? Không. Vậy Sunday con đi đâu? Golf. Golf hay là đi đâu nữa? Chùa. Chùa, đúng rồi. Haircut. And haircut, đúng rồi. Thiên Tử giỏi quá, Thiên Tử nhớ hết ngày mai phải làm gì. Rồi ngày mai Thiên Tử đi chơi golf nè, đi chúa nè, nhà thờ nè, và haircut là cắt tóc đúng không? Dạ. Rồi. Okay, so why don't you say bye to your fan? Bye, fan. And thank you. Không quên nói nữa rồi. Nói đi. Hit the like button. Uh-huh. Bye. Rồi gì nữa? Please don't get forget to subscribe. Bye bye. Shoot in the face. Ooh.